Chào cả nhà, mình là Đạt Khượng. Video ngày hôm nay mình sẽ nói về một cái vấn đề mà rất nhiều bạn nữ gặp phải, mà cũng có khá là nhiều bạn cũng hỏi mình. Cái vấn đề đấy chính là cách nhận biết cha nam như thế nào. Nếu như bạn không muốn bản thân mình trở thành một con lừa hoặc là một cái lốp dự bị ở trong cái chuyện tình cảm á, thì hãy xem video này của mình ngay lập tức. Thực ra nguồn gốc của cái từ cha nam này là bắt đầu từ Trung Quốc. Nếu như các bạn hay xem các chuyện ngôn tình này gì đấy của Trung Quốc thì các bạn cũng biết cái từ cha nam có ý nghĩa như thế nào. Và nói nôm na theo nghĩa tiếng Việt ấy, nó gọi là trai hư. Và nói theo tiếng Anh ấy thì nó gọi là fuckboy. Nhưng mà cái ý nghĩa sâu xa của cái từ cha nam nó tất nhiên nó không ác liệt như cái từ fuckboy này rồi. Nên là mình cũng chỉ nói đại khái thế thôi. Mình mong các bạn nữ sau khi xem video này hãy về kiểm tra và quan sát ngay bạn trai của mình. Và cái bạn nam đó mà có một trong những cái hiện tượng dưới sau đây mình sẽ nói ra thì các bạn hãy cẩn thận nhé. Cái hiện tượng đầu tiên của cha nam á là tình cảm lằng nhằng quá lâu nhưng mà hắn không muốn quyết định quan hệ. Nếu như có một thằng cha đang cưa cẩm bạn và sau đó bạn cũng rất là thích cái thằng cha đó và hai người đang có một cái quan hệ nó khá là lằng nhằng và cũng khá là nhạy cảm và romantic kiểu như thế, sắp yêu tới nơi rồi, kiểu cảm giác là như thế, và cái quan hệ đó duy trì từ 3 đến 6 tháng trở lên thì bạn hãy cẩn thận, cái thằng cha đấy là một cái thằng cha nó... Bởi vì nếu như một bạn nam mà hắn thật sự thích bạn thì hắn sẽ có, trong thâm tâm hắn sẽ có một cái cảm giác gọi là có một cái mong muốn được sở hữu, được chiếm hữu bạn. Cái này mình không chỉ nói chung là con người đâu, kể cả động vật nó cũng thế. Nếu như nó thích hay là nó mong muốn có một cái gì đó, nó sẽ sở hữu, nó sẽ mong muốn được chiếm hữu một cái vật đó và nó để đánh dấu ở trên đó, đúng không? Đấy, động vật như thế, cớ gì con người. Mà cái bạn nam mà kéo quá 6 tháng mà chưa quyết định quan hệ với bạn cái này mình có một số lý do có thể đề ra. Một là chưa đủ yêu bạn, và thứ hai là có. Cho nên nếu như những bạn nào đang ở trong một cái quan hệ như vậy thì mình sẽ khuyên bạn, đầu tiên là bạn phải hỏi rõ bạn nam đấy cái quan hệ hiện giờ của bạn sẽ muốn đi theo cái hướng nào. Hoặc là bạn tỏ tình mẹ luôn đi cho nó nhanh, khổ quá đi mất rồi ơi, chờ người ta chờ mãi người ta cũng không dám, các bạn hiểu không? Nói thẳng tuột đi cho đỡ tốn thời gian. Cái hiện tượng thường có thứ hai của cha nam là điện thoại giữ thật chặt, và họ có cái thói quen xóa. Và mình nói về cái việc xóa ấy, nó cũng bao gồm cả Line này, Facebook này, Instagram này, tất tần tật mọi thứ. Và họ có cái sở thích và thậm chí là họ có cái thói quen xóa những cái thứ như vậy. Thì các bạn nên để ý nhé. Và nói ngược lại về cái vấn đề việc điện thoại giữ quá chặt ấy, thì thực ra nếu như một ai mà đang trong một cái quan hệ rất là chính đáng thì họ không bao giờ sợ bị kiểm tra điện thoại cả. Mình nói thật là như vậy. Nhưng mà một số người thật sự là họ không thích bị xâm phạm về cái riêng tư. Cái này thì mình biết. Nhưng mà những người đàng hoàng ấy, họ chẳng bao giờ lo về cái việc này cả. Nhưng mà các bạn nữ nếu như muốn xem điện thoại của bạn trai ấy, thì hãy hỏi trước họ nha. Nếu không họ sẽ rất là bực, rất là tức đấy. Bởi vì thực ra cái vấn đề này là vấn đề riêng tư, nên là thôi mình cũng không nói nhiều nữa. Và cái hiện tượng thứ ba là họ có xu hướng bạo lực, hoặc là họ đã động tay với cả bạn nữ một lần hay là 2 lần gì đó rồi, và thậm chí có thể là không động tay với bạn mà động tay với người khác. Thì cái này các bạn cũng phải quan tâm, bởi vì cái vấn đề này nó liên quan đến vấn đề bạo hành. Bởi vì rất có thể nếu như họ trở thành bạn trai của bạn mà họ có cái thói quen hay là họ có cái sở thích đấy, cái việc bạo hành và bạo lực trong gia đình hoặc là trong quan hệ một là cái việc này sẽ không bao giờ xảy ra, hoặc là hai là nó sẽ mãi mãi diễn ra. Và cái hiện tượng thứ tư là cái thằng con trai ấy nghe thì có vẻ quan tâm đến bạn, nhưng mà thực ra là nó không bao giờ quan tâm đến bạn cả. Mình sẽ giải thích thẳng trong cái tình huống như sau. Anh ơi, em bị ngã xe. Thế nhớ uống thuốc xong nghỉ ngơi nhá. Nhớ uống thật nhiều nước vào. Anh ơi, con chó nhà em chết rồi. Thế chôn nó nhá. Rồi uống thật nhiều nước vào. Anh ơi, mẹ em vừa chửi em. Thế uống thật nhiều nước vào nhá. Bà em vừa mất. Thế uống thật nhiều nước vào em nhá. Còn cái hiện tượng thứ 5 của cha nam thì các bạn hãy xem phản ứng của bạn bè hắn như thế nào. Xin giới thiệu với mọi người, đây là bạn gái mới của mình. Đây là em Vi. Dạ, xin chào mọi người ạ. Nói nhầm tên mình rồi. Mình tên là Ly cơ mà. Thế Vi là ai nhỉ? Thằng này là có bạn gái mới à?
Mình nhớ lần trước là có cả em Chi, em Thủy với cả em Vi gì cơ mà. Rồi, ok, chào em. Chào em. Như thằng này nói nhầm tên bạn gái nó, bởi vì mình nhớ em Vi là cái em ngực bự lắm cơ mà. Còn cái hiện tượng thứ 6 của bọn này ấy, thì lúc bạn cần tìm nó thì bạn đéo bao giờ thấy nó đâu cả. Còn cái lúc mà nó cần bạn ấy, thì nó sẽ đòi cho bằng được. Cái này thì mình không phải giải thích nhiều, bởi vì mình chắc chắn các bạn cũng đã gặp. Có rất là nhiều ví dụ xung quanh mọi người rồi. Ví dụ đến một buổi tối bạn rất là buồn và bạn mong muốn có người để chia sẻ, và bạn gọi điện tới cái người mà bạn nghĩ là bạn trai của bạn. Nhưng mà bạn gọi khoảng 50 cuộc gọi mà nó không bao giờ nhấc máy cả. Và thằng cha đấy hắn cũng đếch thèm nhắn tin cho bạn bảo là hắn đang bận việc gì. Nhưng mà tới cái lúc mà thằng cha đấy mà hắn có nhu cầu, hoặc là hắn có một cái yêu cầu gì đấy, thì hắn sẽ gọi điện cho bạn cho bằng được. Thậm chí là bò thẳng tới nhà bạn, rồi đứng ở trước cửa bạn bấm chuông đòi bạn xuống để hiện thực cho bằng được cái việc đấy. Nếu như những cái người như thế mà sau này trở thành bạn trai của bạn ấy, thì bạn cũng có thể tưởng tượng được sau này nếu như bạn có vấn đề gì thì bạn có nhờ được họ không. Còn cái vấn đề thứ 7 á, là những cái thằng trai đấy hắn không bao giờ công nhận quan hệ của bạn với cả hắn đối với người ngoài. Thực ra cái vấn đề này có rất là nhiều bạn gửi inbox cho mình hỏi mấy câu như thế này rồi. Mình thật ra mình cũng không hiểu làm sao các bạn lại hỏi mình, nhưng mà thấy vui vui. Nhưng mà quay lại vấn đề chính ấy, thì những cái thằng cha như thế này mình nói thật với các bạn là nó thuộc cái dạng gọi là cha vãi cả lều các bạn hiểu không? Cha vãi cả lều luôn. Có nghĩa như thế nào? Hắn muốn bạn trở thành bạn gái của hắn, nhưng mà hắn lại không công nhận với người ngoài. Có nghĩa là cái thông tin này hắn không muốn public ấy. Có nghĩa là làm sao? Hắn có thể ở ngoài có thêm một số bạn gái nữa, hoặc là hắn muốn có thêm rất là nhiều quan hệ khác ở ngoài. Và cái việc này có nghĩa là bạn rất có thể trở thành cái lốp dự bị của cái quan hệ nào đó. Nếu như hắn thích một con bé nào nữa, và sau đó hắn tỏ tình không thành công, và sau đó hắn về nhà vẫn có bạn gái của hắn ở đấy chờ nấu cơm. Và đấy, các bạn thấy những thằng này nó có mất dạy không? Còn cái biểu hiện thứ 8 ấy, mình chắc chắn những cái bạn mà học ở nước ngoài á, và hay quen biết những cái văn hóa của Âu Mỹ ấy, các bạn hãy gặp những cái vấn đề như thế này. Hắn sẽ tự giới thiệu và sau đó hắn nói bản thân hắn ấy, I'm not a fuckboy. Nhưng mà thật sự ra ấy, well, he's a fuckboy. Cái này hay gặp, cái này thật sự hay gặp. Tại sao mình biết? Bởi vì mình có mấy thằng bạn như thế rồi, nên là mình biết những thằng như này nó kiểu như thế. Bởi vì tất nhẽ dĩ ngẫu rồi, những cái thằng trai hư không bao giờ công nhận mình là trai hư cả, các bạn hiểu không? Những cái thằng fuckboy nó không bao giờ công nhận mình là fuckboy cả. Và những cái thằng cha nam với những cái thằng fuckboy á, là miệng nó dẻo vãi cả lều, dẻo như bún, dẻo như hải hà to có bú kia, cái chẹo chip chip ấy. Chính vì thế nếu như các bạn nữ mà gặp phải những cái thằng cha nào mà cứ kiểu như là biện hộ cho bản thân ấy, mình không phải là một cái thằng người xấu đâu, hay là mình không phải là như nào đâu, không phải như thế nào đâu, thì chính hắn là người như thế. Bởi vì các bạn phải tự biết một cái kiến thức như thế này. Những người mà tự nhận được cái khuyết điểm của mình ấy, thì những người đấy thực ra là người tốt. Còn những người mà không nhận cái khuyết điểm này nọ ấy, thực ra chính họ là như thế. Mình nêu thẳng ra một cái ví dụ là bình thường á, mình cũng tự nhận mình không đẹp trai đâu. Thực ra cái video này mình cũng chỉ muốn chia sẻ cái quan điểm của mình và cái góc nhìn của mình và những kinh nghiệm mà mình biết được á tới mọi người thôi. Mà lấy cái thời gian rỗi của mình ra để buôn dưới lên mọi người và chia sẻ những cái việc như thế thì mình thấy rất là vui. Và mình cũng mong muốn những các bạn nữa sau này các bạn mà có kiếm crush hay là kiếm bạn trai hay là kiếm người yêu cái gì đó, chúc các bạn may mắn. Bởi vì bây giờ cái xã hội á phát triển nó lên mức như thế này rồi, và các bạn nữ bây giờ cũng học hành các thứ và yêu cầu của các bạn cũng đã lên mức này rồi. Và những người con trai mà có thể đáp ứng được cái mức này của các bạn ạ, thì thường có những cái yêu cầu như thế nào. Các bạn cứ nghĩ xem, trai này, nhà giàu này, cá lăng này, chiều bạn gái này, xong thậm chí còn đòi chiều cao 1m8 nữa. Rồi ơi, các bạn tìm những đứa như thế mà lại có không phải cha nam nữa ấy, thì thực ra hiện giờ rất là khó các bạn. Và những cái người có những cái điều kiện thật sự như vậy ấy, thì họ thường là họ không chịu gò bó ở trong mối quan hệ cố định đâu. Bởi vì họ ở cái mức đấy rồi, họ muốn gì họ cũng có, vậy hiểu không? Nhưng họ không muốn bị gò bó. Chính vì thế những bạn nữ và thậm chí là các bạn nam, nếu như mong muốn mình có một cái quan hệ rất là happy, rất là vui vẻ, bình đẳng và hạnh phúc, thì không những
cái người đối tác của bạn, có nghĩa là người bạn trai hoặc người bạn gái của bạn đáp ứng được cái nhu cầu như thế này, các bạn cũng phải nên nghĩ là mình cũng phải đứng ở một cái tầm như thế này nữa, hoặc thậm chí là cao hơn thế, thì lúc đấy các bạn mới nghĩ các bạn mới có cửa, các bạn hiểu không? Và các bạn ở trong cái quan hệ đó bạn mới có được cái tiếng nói. Nên là thôi, cũng chỉ chia sẻ vậy thôi, không nói nhiều nữa. Nếu như các bạn thích video của mình thì hãy bấm like và subscribe vào channel của mình nhé. Còn nếu như bạn muốn tương tác nhiều thêm với mình thì hãy add cái Instagram ở đây hoặc ở đây hoặc đây, mình cũng chẳng nhớ là nó để ở cái chỗ nào. Và mình đang nghĩ cái video tiếp theo của mình có khi hãy nói về cái vấn đề mà mình có nhiều kiến thức chuyên môn hơn, là làm cách nào để nhận diện trà nữ.